Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính thưa cùng toàn thể quý vị Phật tử thân mến. Hôm nay thì thầy xin chia sẻ cho quý vị một cái bài là chúng ta nương vào cái hơi thở của mình mà để chống lại các cái bệnh tật. Chính cái bài này quý vị nó sẽ hỗ trợ cho mình tăng cái chất đề kháng và làm cho thông cái đường phổi, và làm cho đồng thời các cái phổi của mình đó, tức là cái ở ngoài phía trước cái cơ hoành của mình đó, nó làm việc một cách nhịp nhàng hơn, và các cái cơ ngang sườn mình thì nó bung ra để làm cho chúng ta có một cái lượng oxy đi vào ở trong máu. Vừa chúng ta tập được cái phổi của mình, mà vừa mình tập định cái tâm của mình, và chính cái này nó sẽ làm cho mình là chiến thắng các cái bệnh tật. Quý vị biết là khi một cái bệnh nào đó mà vào cơ thể của mình chưa có thuốc trị, mình chưa biết được cái nguyên nhân bệnh, thì là đa phần nó phải nhờ vào sức chiến đấu của chất đề kháng của mình thông qua cái hệ miễn dịch. Quý vị, dầu bất kỳ cái gì, nên cái người nào có sức khỏe tốt với quý vị thì không có ngại bất kỳ cái bệnh nào ở bên ngoài xâm nhập, nhất là con vi khuẩn, virus hay là các cái con vi trùng nó thâm nhập vào cơ thể của mình. Cái bài này theo quý vị, lúc trước đây tức là cũng nhiều năm trước rồi, có một cái gì đó vị bệnh lao và vài vị thở rồi rất là khó. Và khi mà mới ban đầu mình có cái thuốc để trị bệnh lao đó quý vị, thì người ta phải trị theo cái phác đồ, dù phác đồ 3 tháng, phác đồ 6 tháng, phác đồ 12 tháng gì đó. Mà nếu chúng ta bỏ cho một ngày thôi là cái con vi trùng lao đó nó kháng thuốc. Nếu mà nó kháng thuốc thì là sau đó thuốc tây sẽ không còn thuốc trị được nữa, mình phải tìm một cái cách khác. Thì cái vị này rất là gọi là không có còn là gọi là hy vọng gì nữa hết đó quý vị. Như vậy may thay có một cái vị thì người ta gọi là vị đó là vị tu sĩ mới chỉ cho cái vị này một cách để mà hít thở, theo dõi hơi thở một cách rất là khoa học. Thứ nhất là để nó mở mang cái phổi mình ra để hít đủ lượng oxy. Cái thứ hai nữa làm vệ sinh cái đường hô hấp của mình. Cái thứ ba nữa quý vị, làm cho chúng ta định tâm, tĩnh tâm. Tại tâm nó có liên quan tới cái thân của mình. Nếu mà tâm của mình sống lạc quan, yêu đời, tâm của mình giữ được một cái tâm thiền, giữ được một cái tâm định, thì cái chất đề kháng mình nó sinh ra rất là mạnh. Nó có khả năng là tấn công các cái virus lạ thâm nhập vào cơ thể của mình. Quý vị, thì cái này hơn thua nhau là chỗ mà quý vị tập thôi. Quý vị tập điều chừng nào, bền bỉ chừng nào thì tốt chừng đó. Mà trước khi chúng ta vào tập cái bài này thì chúng ta có hai cái động tác để mà chúng ta tập. Cái động tác thứ nhất quý vị, là chúng ta hít hít đường mũi, mình thở ra cái đường miệng. Quý vị, hít mũi mình thở ra cái đường miệng của mình, mà thở miếu môi. Hít nè, hít không có ráng nha quý vị, nhớ là quý vị không ráng để cho mệt, mà hít hết cái làn hơi của mình, chứ không phải là ráng hít, không phải là không phải như vậy. Quý vị mà hít bình thường cho hết cái làn hơi của mình. Quý vị nhớ cái điểm đó nha. Có nhiều người không biết đó, sao con hít hồi con thấy mệt hơn. Quý vị, là chúng ta quá sức, chúng ta gắng sức, chúng ta không có gắng sức, chúng ta hít hết nè. Hít hết cái hơi, vừa hết mút cái hơi mình, hút mút hơi mình, cái ngưng lại, mình biểu môi mình lại nhỏ lại, chứ mình hít một thở ra hai. Khoảng thời gian mình hít vô bao nhiêu đây, khoảng thời gian mình thở ra bao nhiêu đây, khoảng vô bao nhiêu đây, thì khoảng thời gian thở ra gấp 2 lần hoặc hơn 2 lần đều được nha. Mình hít hết rồi ngưng chút. Ngưng chút, người ta nói ngưng 1, 2 hoặc 3 giây thì mình ngưng chút thôi, mình thở ra, chứ đừng có ngưng cho đến lúc mệt mới thở là cũng không đúng nữa. Mình hít hết hơi nè. Nhưng mình nhớ là hít vào thì mình phình cái bụng ra, thở ra mình xẹp cái bụng vào, hít vào nè, phình bụng lên, thở ra xẹp bụng vào, mà thở bằng biểu môi. Chúng ta cái đầu tiên như là cái động tác khởi động nha. Cái này chúng ta có động tác khởi động, và sau chúng ta sẽ có động tác điều hòa nữa. Động tác khởi động là hít vào, biểu môi,
hít vào, biểu môi, hít vào, hít hết cái làn hơi mình mà không có gắng sức, không có cố gắng hít vào. Nhớ một quý vị á, là nhắm mắt cũng được, mở mắt được, mà nhắm mắt lại hay hơn. Hít vào, ta đưa hơi thở ra bằng biểu môi. Quý vị hít vào, đưa hơi thở biểu môi ra nhịp độ 3 phút. Rồi á là chúng ta đặt cái tay trên cái ngực, cái bụng mình nè, để mình kiểm tra khi mà hít vào đầy lồng ngực nè. Hít vào thì nguyên này nó phình ra hết, cái bụng mình hình phình ra, thở ra xẹp cái bụng vô để mình quan sát nè. Có nhiều người á, thì ta để hai tay đây cũng được, hít vào, thấy cái tay mình phình lên không, thở ra xẹp vô, xẹp hết luôn, hết hơi mình mới hít tiếp. Hít vào ngưng chút xíu, thở ra hết luôn, làm thấy đè cái bụng vô không, đó, hết luôn. Hít vào nè, đưa tay lên, thấy không, thở ra hẹp hơi vào, hít vào đưa tay lên, thở ra hẹp vô, hiểu môi. Có người để ở đây cũng được, nhưng mà mình để ý cái tay nè, tức là cái tâm mình lúc đó đưa về cái bàn tay nè, thấy không, hít vào phình lên, thở ra, hít vào phình lên, thở ra. Hít vào á thì nhanh mà thở ra chậm, biểu môi lại. Quý vị, như vậy thì thêm 3 phút nữa là khoảng 5-6 phút, là chúng ta khởi động khoảng 5-6 phút. Rồi bắt đầu chúng ta mới vô trong cái bài là tập hít thở hơi thở bụng. Tập hít thở hơi thở bụng. Đây là một cái phương pháp mà chúng ta quan sát cái hơi thở bằng bụng của mình, nhưng mà hít vào, thở ra bình thường bằng mũi, hít vào bằng mũi, thở ra bằng mũi nha quý vị. Như vậy thì là mình tập cái động tác hồi nãy, khi mình hít vào mình thở ra đó, thì là chúng ta thấy hít vào phình bụng ra, thở ra xẹp cái bụng vào. Nên quý vị có thể là ghi cái bài thiệu, có nghĩa là những cái câu mà thường hay mình tập cái hơi thở này, quý vị, mình theo dõi hơi thở. Tức theo dõi như gì là mình đặt cái tâm ngay chân cái bụng mình, nó phình lên xẹp xuống, mình rõ biết là được, mình rõ biết nó phình lên xẹp xuống, mình nhận diện nó rõ biết phình lên xẹp xuống là được. Phình bụng, hít vào, xẹp bụng, thở ra. Hai vai bất động, chân tay thả lỏng, êm chậm sâu đều, tập trung theo dõi, luồn ra luồn vào, bình thường qua mũi, khi gấp qua mồm hoặc qua miệng. Tức là khi mà mình thở gấp á, mình làm gì mệt á, mà mình quan sát hơi thở á, mình thở mũi không kịp thì mình thở miệng cũng được, hít mũi thở miệng, còn thở mũi kịp thì mình cứ thở. Tức là khi gấp qua mồm. Đi đứng nằm ngồi ở đâu cũng được, lúc nào cũng được. Cái bài này tập có thể ngồi, có thể đi, có thể đứng, có thể nằm, chúng ta tập cũng được. Nhưng mà cái ngồi thì là dễ tập nhất đó, quý vị ngồi á, trên cái gối cao chút xíu nè, thì để cho mình thoải mái, mình có tê chân á quý vị. Chúng ta ngồi á, ngồi cái thế nào cũng được, miễn mà mình thấy là thoải mái nhất. Chúng ta có cái 3 cái thế ngồi. Cái thế thứ nhất á, quý vị xin lỗi quý vị ha. Cái thế thứ nhất á là chúng ta ngồi cái kiểu bán già, là cái chân trước, cái chân dưới, chân trên. Ngồi đây ngồi bán già nè, là cái chân, hai cái chân đều ngửa lên mà ngồi, cái chân dưới, chân trên. Rồi ngồi thứ hai là cái kiểu kiết già. Có gì kiết già là chúng ta đặt chân trên đây, một chân chúng ta chéo lên, đây là kiết già đó, chúng ta đây là kiết già, thấy không? Một chân dưới mình chéo chân lên, kiết già. Còn cái thứ ba nữa là đặt chân trước, chân trong, chân ngoài, cho thoải mái. Có nhiều người đặt chân trong, chân ngoài kiểu này nè quý vị, cho nó thoải mái, đặt chân trong, chân ngoài để cho thoải mái. Còn cái tay mình á, mình vẫn để ở đây cũng được, vẫn để ở đây cũng được. Mình thấy cái vị trí nào để cho cái tay mình nó im á, để đây cũng được, để đây cũng được, để đây cũng được. Quý vị, tức là mình ngồi một cái vị trí nào mà mình thấy á, cái tay mình á, mình ngồi mình hít thở lâu, cái tay mình á là nó không có mỏi, còn mình không có tê là được đó quý vị. Nên chúng ta chọn một kiểu ngồi, đây không phải là ngồi thiền mà chúng ta ngồi theo dõi hơi thở. Nên có nhiều người ta chọn cái cách ngồi thoải mái thế này, là đặt hai tay lên đây quý vị. Nhưng mà nhớ là cái bụng mình hít vào phình bụng lên, thở ra xẹp bụng vô. Quan trọng ở đây là gì? Là cái tâm mình đặt ở đây nè, tức là mình quan sát cái bụng mình xẹp lên á. Trên đời này cái gì đừng có để ý nữa, mà mình để ý chính cái bụng mình phình lên xẹp xuống. Ở đây thôi quý vị. Đồng thời á, cái lưỡi mình đưa lên trên cái nú răng trên chút xíu, lưỡi đưa lên nú răng trên chút xíu, và mắt mình nhắm lại. Đó, mình ngồi rất là thanh thản. Đó, mình ngồi đây rất thanh thản, nhẹ nhàng, thanh thản. Hít vào hết cái hơi luôn, mình ngưng lại, ngưng lại tí, ngưng lại tí, có thể 1, 2, 3 giây. 3 giây là tối đa, đừng ngưng nhiều, 1 giây cũng được, tùy vào cái độ mà người ta chịu đựng. Mình không có gắng sức mà hít hết cái hơi vào, rồi thở ra,
thở bằng mũi luôn, hít mũi thở mũi, hết hơi ra ngưng lại, vừa hết cột hơi ngưng lại, rồi mình hít vào, vừa hết cột hơi ngưng lại. Chứ quý vị đừng có nghĩ là 1 giây, 2 giây, 3 giây, mà có người nào 1 giây thấy khỏe thì chúng ta sẽ làm 1 giây, người 2, tức là ngưng hơi thở lại 2 giây thấy khỏe thì làm 2 giây, có người ngưng 3 giây thấy khỏe làm 3 giây, chứ không có cái công thức, tại vì cái cột hơi của mỗi người khác nhau. Nên chúng ta làm sao mà mình thở đều mà đủ hơi, phình lên xẹp xuống. Cái quan trọng là cái tâm mình nó đặt ở trên cái bụng. Quý vị làm thời gian sau đi, tâm mình đặt ở trên cái bụng nè, không phải trong bụng mà đặt ở bên ngoài, mình thấy cái bụng mình phình lên xẹp xuống. Hít vào phình bụng ra, thở ra xẹp bụng vào, hít vào phình bụng ra, thở ra xẹp bụng vào, vậy là được đó. Mình ngồi thẳng thốn, ngồi sao cho nó thoải mái, rất là thoải mái đây nè. Quý vị hít vào, thở ra, hít vào, ngưng là vừa hết cột hơi ngưng lại, không gắng sức, không gắng gượng nha. Hít vào, hết cột hơi ngưng lại, thở ra, hết cột hơi ngưng lại, hít vào, hết cột hơi ngưng lại, thở ra, hết cột hơi ngưng lại. Nhớ là cái bụng mình phình lên xẹp xuống, hít vào phình bụng ra, thở ra xẹp bụng vào, thì cái tâm mình lúc đó nhìn thấy rõ ràng cái bụng mình phình lên xẹp xuống theo từng hơi thở một quý vị. Nếu quý vị tập được nửa tiếng đồng hồ là hay, người tập được tiếng đồng hồ càng tuyệt vời nữa quý vị. Tập được càng lâu thì càng tốt. Giờ này chúng ta rảnh, chúng ta đâu có làm gì đâu. Đặc biệt là những người bị bệnh là nhiễm virus quý vị, chúng ta bị nhiễm bệnh của cái corona quý vị, đặc biệt những người bệnh rồi là Covid-19 rồi những người F1, rồi những người mà muốn tăng cường sức khỏe mình lên. Cái này là chính khả năng của bản thân mình vận động. Quý vị vận động, người ta hít vào khí thiên nhiên vào, người ta thở ra. Nhưng mà đây là một phương pháp hành thiền ở trong Phật giáo. Thiền này là thiền của hơi thở bụng. Quý vị, thiền của hơi thở bụng phình lên xẹp xuống. Chúng ta trụ tâm vào ở chỗ này thì tự nhiên mình không còn hoảng sợ, không còn hoảng loạn. Quý vị, cái trước nói này vui. Quý vị, có cô Phật tử ở nhà có F0 nên là cổ rất là sợ lắm đó quý vị. Mình sợ kiếp mất ngủ mê cái là cổ là bị ma đè. Quý vị, ma đè là sao? Là mình tê mình mẩy chân gì đó, người ta thấy có bóng xẹt ngang tê mình mẩy chân. Quý vị, nên là cổ mệt quá trời, cổ không biết sao. Tại nói cái này là cái nguyên nhân là tâm trạng mình không có tốt, với hai nữa là cái người mình là không có khỏe đó, tức là mình ăn uống mình sợ hãi quá, cơ thể mình nó đề kháng nó yếu, nên mình nằm chỉ rồi nằm chỗ lâu quá đó, cái đầu nó sanh ra cái triệu chứng vậy đó. Nên mỗi khi mệt quý vị cứ ngồi đây, quý vị tập hít thở như thầy nói, hít vào thở ra, mà cái tâm để vào cái bụng này, đừng có để vào ma hay để vào gì, để vào cái bụng nè, phình lên xẹp xuống. Cổ tập mấy ngày thông máu hoạt huyết, ngủ hết ma hết đè. Quý vị thấy không? Đó, nó rồi mình cái cột hơi thở mình tập thở vậy đó quý vị, nó phổi mình đủ cái không khí trong, rồi là làm cho các cơ thể mình, các cái mạch máu nó truyền đi khắp cả các nơi hết. Tâm mình nhẹ nhàng thanh thản, từ bi thương yêu chúng sanh. Rồi ta hít thở, hít vào, hết cột hơi ngừng lại, thở ra, hết cột hơi ngừng lại. Có nhiều người hỏi là con thích mũi thở miệng được không thầy? Được quý vị, nhưng mà bình thường mình muốn ngồi lâu thì mình hít mũi thở mũi bình thường thôi. Còn hít mũi thở miệng thì cái lưỡi không đưa lên trên được, lúc đó là chúng ta phải để lưỡi bình thường. Còn hít mũi thở mũi thì mình đưa cái lưỡi lên trên. Quý vị tập ngày nửa tiếng, 1 tiếng hoặc hơn tiếng. Ta ngồi đây đó quý vị, mình tập chỉ phình lên xẹp xuống, phình lên xẹp xuống, quan sát thấy rồi gì là nó sanh chất đề kháng ào. Cơ thể của mình không thể nghĩ bàn được đâu quý vị. Cái này hay lắm, nó vượt qua được bệnh tật đó, tại thầy chỉ nhiều người rồi, nhiều người ta được vượt qua các cái bệnh tật một cách ngoạn mục luôn quý vị. Tiểu đường rồi đó, mình tập xuống nó bằng, nhất là lên máu nha, rồi mình tập nó cân bằng, rồi là gọi là tăng chức năng gan nha, mình tập nó cân bằng. Quý vị, trước khi mình ngồi mình tập hơi thở là mình uống một cốc nước ấm cho thầy rồi khi mà mình tập xong uống một cốc nước ấm. Mình tập vậy chứ năng lượng không quý vị, tập vậy nhằm khi cái bụng mình còn xẹp lại nó bớt mỡ nữa đó quý vị tập đi quý vị mới thấy nó công hiểu nghiệm mà. Quý vị tập hít vào, hết cột hơi luôn, ngừng lại cái thở ra. Thở miệng cũng được, nhưng mà thở mũi thì đưa cái nóc giọng lên trên, đưa răng lên trên, cái nút răng lên trên tí thôi, nhẹ. Còn mà hít mũi thở miệng thì
nhẹ nhàng thở, hết ra rồi ngừng lại, hít vào hết ra ngưng lại, không gắn không gượng mà theo hết cái cột hơi. Mỗi người có cột hơi khác nhau, ví dụ có người cột hơi dài đây, có người cột hơi ngắn đây, có người cột hơi ngắn đây. Quý vị, chúng ta không gắn gượng hết, tập đi, phải tập hết cột hơi mình luôn. Và khi thở ra xẹp hết cái bụng lại, khi hít vào phình hết cái bụng lên, vậy là được rồi đó, quý vị. Rồi sau đó ta mới tập cái động tác điều hòa. Quý vị, động tác điều hòa khi mình ngồi nè, mình tập động tác điều hòa, mình hít thở, mình cầm nắm cái tay mình lại, cầm nắm cái tay mình lại, mình buông ra, hít vào, thở ra, hít vào, thở ra, hít vào, thở ra. Đây điều hòa thôi quý vị, cũng không sao đó. Rồi hít vào, lên hết trên đây, thở ra, hít vào, thẳng tay hít lên luôn, thở ra điều hòa thôi, hít vào, thở ra. Nếu người nào quý vị có hai cái quả tạ nhỏ, mình cầm hai cái tay để nó hít vào, thở ra, vào, thở ra thì tốt. Rồi hít vào, thở ra, hít vào, thở ra, vậy một cái 5 đến 7 lần là được đó quý vị. Nhưng mà nếu chúng ta ngồi lâu thì dĩ nhiên cái chân mình có thể tê một chút xíu, quý vị, thì chúng ta sẽ là làm một số cái động tác để cho nó thông cái mạch máu của chân, rồi chúng ta hãy đứng lên đi nha, quý vị. Còn nếu chúng ta ngồi đó mà lâu mà cái chân mình nó tê nhưng tốt nhất ngồi cái vị trí nào đừng cho tê. Ví dụ một chân trước, một chân sau, một chân dở lên. Ví dụ như thầy ngồi đây là quen nè, ví dụ như ngồi đó mình giảng 3-4 tiếng đồng hồ, 2 tiếng đồng hồ vẫn bình thường, tại lúc ngồi mình có nhúc nhích một tí. Nên khi mình tập hít thở nè, thì nếu mà cái thân mình bất động, mình chỉ quan sát cái động đậy của cái bụng mình lên xuống thôi thì nó là tuyệt vời. Còn nếu mình ta có mỏi, chúng ta có thể nhúc nhích một chút xíu cũng không sao, nhưng mà mình tập mình đừng có nhúc nhích bất động luôn, tay để đây là bất động luôn. Chỉ có quan sát hơi thở chỗ này, quan sát cái bụng mình, tức là mình nhìn cái bụng của mình đại loại nhìn bằng gì? Nhìn bằng tâm chứ không phải bằng mắt. Phình lên biết, phình lên xẹp xuống biết xẹp xuống, phình lên biết, phình lên xẹp xuống biết xẹp xuống. Đưa tâm về đây một chỗ một là nó định cái tâm của mình, đề kháng sanh ào ào. Nếu ai mà định được tâm chừng nào đề kháng sanh chừng đó. Và đặc biệt cái người sợ hãi, cái người hay là lo lắng hay là sợ hãi hay là bồn chồn đồ, quý vị, thì là tập cái này nó tuyệt vời luôn, quý vị. Rồi những cái người nào mà đang nhiễm bệnh mà mệt nằm, quý vị ngồi tập cho thầy đi, ngồi tập đi là nó sẽ đủ cái hơi không khí, là tăng chất đề kháng mà mình sanh được cái công đức nữa quý vị. Chúng ta ngồi mà tịnh tâm là công đức nó sanh ra, công đức sanh ra thì nó là sẽ chiến thắng được tất cả các cái gọi là cái nội tà ngoại tà ở trong y học nội tà rồi ngoại tà nó xâm nhập cơ thể mình, thì chính cái công đức đó là cái chánh khí. Chúng ta tập mà cái tâm mình nó thanh tịnh đó là cái loại chánh khí, mà chánh khí thì nó sẽ chiến thắng với tà khí. Quý vị, cơ thể mình có khả năng chiến đấu lại tất cả các cái thâm nhập từ bên ngoài vào, quý vị, giờ kể cả gió máy độc, kể cả con vi khuẩn vi trúc rút từ bên ngoài vào. Như vậy thì chính cái cơ thể mình nó tạo ra cái chất đề kháng, chính cơ thể mình nó tạo ra một cái sức phòng thủ rất là tốt để chiến đấu với ở phía bên ngoài, quý vị. Nên chúng ta hãy tập cái này, và nhiều người ta tập rất là hết bệnh, và chính cái này quý vị nó sẽ càng quét các bệnh khác nữa. Nếu mà trước khi tập mình uống ly, sau khi tập uống ly nước, các cái bệnh khác nó đồng thời nó hết theo luôn, quý vị. Nó hay vậy đó. Nên quý vị tập đi, chẳng những là chúng ta tạo chất đề kháng để chiến đấu với cái bệnh dịch này, là mình giữ được cái sức khỏe mình, mà các cái bệnh ở trong cơ thể mình tự nhiên nó sẽ vận động, thông máu giữa các kinh, các mạch, 12 kinh mạch mình thông máu hết với nhau quý vị, và nó đẩy lùi cái bệnh tật ra phía bên ngoài, đồng thời có công đức nữa. Những người nào mà tu, những người nào mà cư sĩ tu, có những người nào mà phát tâm tu tập quý vị, thì chúng ta ngồi chúng ta quan sát hơi thở này, vô hình chung là mình định được cái tâm mình luôn á quý vị, khỏi tu định được tâm, ngon chưa? Chỉ cần là mình ngồi mình quan sát, ngồi quan sát nó khỏe lắm quý vị. Ngồi đi quan sát này. Hít vào, thở ra, hít vào, hít vào, thở ra. Nhưng cái tâm mình đặt ở đây, đừng có suy nghĩ gì hết, chỉ đặt ở đây thôi, quý vị. Đặt đây thôi, nội lực nó gom về đây, quý vị. Đặt ở chiếc ruộng, đặt tâm nghĩa là gì? Quan sát cái hơi thở đi ra vào, quan sát hơi thở ra vào, hít vào phình bụng ra, thở ra xẹp bụng vào, quan sát hơi thở ra vào. Nó đơn giản vậy đó, nhưng mà không đơn giản. Không đơn giản chỗ nào?
là chúng ta có thể ngồi được lâu và ngồi tĩnh lặng với cái tâm mình tâm động, tâm mình tâm động, thân mình thân động. Bây giờ mình ngồi mà tĩnh lặng tâm và cái tâm của mình nó đi tùm lum hết trơn á. Bây giờ nó gom lại một chỗ, một cái chân cái phình lên, một tạp xuống, quan sát cái hơi thở bụng này, mà hít vào hết cột hơi luôn, ngừng lại, thở ra hết cột hơi, ngừng lại, mà không gán gì hết, cứ bình thường hít vào. Khó tập lắm không, quý vị, không phải dễ đâu. Mình làm cho nó đều đặn, rất khó tập. Mình thấy như vậy đó quý vị, chứ không có dễ dàng gì tập cái bài này đâu. Nếu người nào mà tập được cái bài này đó quý vị, nó là rất là tuyệt vời luôn quý vị. Còn nếu á mà chúng ta sau khi chúng ta ngồi xong á, mình thấy cái tay mình nó tê hay gì đó, là chúng ta sẽ tập dưới cái tay đây nè, mình tập đây, tập tay, rồi tập đây, rồi tập nó thở ra, hít vào, thở ra, đẩy mạnh xuống, thở ra, hít vào, sáng đẩy ra ở trong lòng bàn tay nè, bay trắng nè, mình đè xuống 5 cái ngón tay, đè xuống, thở ra, hít vào, kéo lên, thở ra, hít vào trên bầy đen, hít vào, thở ra, hít vào, đau lắm, tức là thông máu mà, thở ra, hít vào, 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 thở ra, hít vào quý vị. Nếu mà người nào á mà chúng ta dò tay nè, ta dò mặt mình, rồi ta chà trên đầu, rồi chà bên lỗ tai, nói chung là mình làm sao cho cái thoải mái, tức là mình massage cả cái thân của mình vậy đó quý vị, thì mình đứng lên nó khỏe mạnh, bình thường đó quý vị. Nên cái này là khỏi cần uống thuốc bổ, quý vị, khỏi cần uống thuốc mà nó hết bệnh. Cái này trị bệnh không dùng thuốc. Nên quý vị thấy trời sao mà xẹp bụng lên xẹp bụng xuống vậy mà hết bệnh. Vậy mà người ta bệnh nặng, người ta là bệnh là tính đâu là thầy chạy bác sĩ chê rồi, mà người ta tập vậy mà từ từ cơ thể mình nó hồi phục, cơ thể mình có chức năng tự trị bệnh. Quý vị cứ nghiên cứu. Thì có nhiều người ta nói cái khả năng tự trị bệnh cơ thể mình, có người nhịn ăn trị bệnh, ăn gạo lứt trị bệnh, có người tập luyện trị bệnh. Nên cơ thể mình có nhiều cái cách trị bệnh. Còn này chúng ta ngồi tập hơi thở bụng, lấy khí trời, lấy năng lượng vũ trụ, chúng ta trị bệnh bằng năng lượng của vũ trụ. Có nghĩa là hít vào, thở ra, hít vào, thở ra, là chúng ta lấy cái năng lượng của vũ trụ bằng cái năng lượng tinh thần. Tinh thần mình gom chỗ này một quá thì làm cho cái tâm mình nó tịnh tâm, tĩnh lặng, giống hệt đồng với cái năng lượng của vũ trụ của quý vị. Quý vị làm cái cơ thể mình nó khỏe, mình có thể chống được các cái bệnh tật quý vị. Nên quý vị đừng có coi thường cái này. Quý vị hãy tập, nó rất là đơn giản. Chúng ta chỉ là 2 cái động tác, chúng ta tập thở trước và 2 cái động tác điều hòa sau đó. Rồi cái động tác ngay giữa của mình là tập thở. Vậy thôi. Quý vị nhớ là làm gì làm cũng phải nửa tiếng trở lên. Ngày làm 2-3 lần. Có nhiều người ta tập cả tiếng đồng hồ, có nhiều người quý vị là người ta rảnh ta tập, rảnh ta ngồi ta tập, chứ đâu có làm đâu quý vị, nhẹ nhàng thanh thản, nhưng đồng thời công đức tăng trưởng, rồi là mình có thể chiến đấu được, mình có thể chiến thắng được các cái bệnh tật ở phía bên ngoài vào, cũng như là bệnh tật mà nhớ là nhất là những cái người bệnh này những cái người nào mà bệnh tùm lum la, rồi lạnh, rồi đi mà nhát gió sợ mùa sương, đi cái bệnh tắm cái bệnh, rồi là chút cảm quý vị. Cái này là tuyệt vời, cái bài này là tập rất là tuyệt vời. Cái người nào ốm nhách xanh xao vàng giọt nó tập là tuyệt vời. Người nào quý vị hay mệt, đi cầu thang mệt nó tập là tuyệt vời. Tất cả cái đó quý vị tập được hết, tại vì nó đã là thông máu hoạt huyết cơ thể mình rồi, thì nó sẽ chiến đấu, có thể chiến thắng được tất cả các cái bệnh tật quý vị. Cái này gọi là mình hít thở vào, tức là dùng năng lượng của vũ trụ. Chúng ta dùng năng lượng vũ trụ để
làm cho mới sạch cái cơ thể của mình bằng cách hít thở rất là đơn giản vậy thôi. Quý vị, xin chúc quý vị thành công trong cái bài tập rất là đơn giản mà hiệu quả này. Quý vị sợ rằng là chúng ta không có cái tinh thần, tức là chúng ta không có cái gọi là cái sự quyết tâm nỗ lực mà tập thôi, chứ chúng ta có quyết tâm nỗ lực tập thì nó tuyệt vời lắm quý vị. Tâm mình nó định lại rồi đề kháng nó sanh ra, sẽ vượt qua tất cả, rồi không còn sợ hãi, không còn ma đè, không còn ma gì sợ gì nữa hết trơn quý vị. Và ta tự tin vào cái cuộc sống. Xin chúc quý vị luôn luôn lúc nào cũng mạnh khỏe, vượt qua bệnh tật, ốm đau, đặc biệt là cái mùa dịch cúm này, chúng ta mạnh khỏe cùng với gia đình của mình được an vui, hạnh phúc, sống an lành trong ánh từ hoàng của mười phương chư Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.